bà con anh em BD thì luôn làm nhà sàn, và trong cái khuôn nhà sàn của bà con ấy thì luôn luôn đóng một cái khuôn gỗ như thế này thì để mình nấu ăn. Đấy, có hình phụ nữ đây nha quý vị nhá, không phải là đàn ông nhưng mà là phụ nữ. Mình bơm lên như thế này và hơi bốc qua đây phát ra âm thanh khác nhau. Đây giống như quý vị là thấy chú này đang đánh ở đấy. Khi mà cồng chiêng Tây Nguyên phát ra âm thanh, nó tạo ra một cái bản nhạc đậm chất Tây Nguyên, nghe du dương và sướng tai lắm quý vị. Không những du dương mà còn mang đậm chất cái sự mạnh mẽ trong đấy. Cái âm thanh nó tỏa khắp đi một vùng, nó rất xứng đáng với cái từ Tây Nguyên ấy. Khi mà cái gỗ này nó khô rồi đấy là nó cực kỳ chắc để thuần hóa voi nha quý vị. Mỗi nhà sàn Tây Nguyên thì đều có một cái bậc thang lên như thế này đấy, và ở trên này thì có khắc rõ ràng đó là hai chiếc vú của người con gái, để cho chúng ta nhận biết rằng đây là chế độ mẫu hệ, tức là người phụ nữ làm chủ, bước lên nhà thì phải thông qua người phụ nữ này. Đấy, nó lạ như thế quý vị. Quý vị khán giả thân mến, phía sau của Đúc TV đây chính là Viện Bảo tàng tỉnh Đắk Lắk, được tọa lạc tại trung tâm thành phố Buôn Ma Thuột. Nó được bao phủ bởi những bóng cây cổ thụ kéo dài hàng trăm hàng nghìn năm như thế này. Khi tới nơi đây thì quý vị sẽ cảm nhận được một bầu không khí hết sức trong lành và thực sự cảm thấy rất dễ chịu của những bóng râm cây cổ thụ này mang lại. Trong viện bảo tàng này chứa đựng một nền văn hóa bản sắc dân tộc hết sức phong phú. Chúng ta cùng vô trong khám phá xem có điều gì độc lạ của bản sắc văn hóa dân tộc anh em người ED ở đây nhá. Xin mời quý vị. Mái ở trên này thì hình nhà rông theo kiểu truyền thống bà con ED nhá. Đây, chúng ta cùng nhau vào bên trong để xem chi tiết bên trong có những gì đặc biệt. Trước khi để vào được bảo tàng tham quan thì mình cần phải mua vé nhé. Em bán cho anh một vé. Đúng rồi. Hết 30 rồi. Ở đây mình có người hướng dẫn không? Dạ, nãy là bắt đi theo đoàn nhưng mà giờ hết đoàn rồi. Giờ mới trưa rồi người ta đi nghỉ. Trưa rồi đều nghỉ hết đúng không? Dạ. Đây 30 nghìn. Khi mà mình vào đây tham quan á, là một người lớn là 30.000 nha quý vị. Bây giờ là mình cứ thế mà vào thôi đúng không? Dạ vâng. Rồi anh cảm ơn nhá. Có chị hướng dẫn trong này nhưng mà phải đi theo đoàn thì họ mới chỉ dẫn cho mình, còn đi một người thì họ không có chỉ dẫn. Khi mà bước lên tầng 2 thì đập vào mắt của chúng ta là một loạt hình ảnh các dân tộc thiểu số hiển thị. Ở đây mỗi một dân tộc đều có một phong cách ăn mặc và có những cái nét đặc trưng riêng hiển thị trên từng khuôn mặt của mỗi người. Đúc TV xin phép được giới thiệu sơ qua những dụng cụ truyền thống hết sức bắt mắt này của anh em dân tộc thiểu số ED ở Tây Nguyên, cụ thể là ở Đắk Lắk. Ở phía bên kia quý vị có thấy hai cái này được gọi là xà gạc. Mình có thể nói là con dao phát cũng được, nhưng mà nói theo một cách chuẩn khoa học đó chính là xà gạc. Đây chính là con dao truyền thống của anh em bà con ED sử dụng hàng ngày trong cái công việc đồng áng hoặc là chặt củi các kiểu nhá quý vị nhá. Đấy. Còn ở kế bên này chính là cái cây to ở đây quý vị. Đấy, cái cây cao và được thiết kế có một cái ống lồ ô nằm ở giữa và có một cái cánh quạt. Cái này là mỏ đuổi chim nha quý vị nhá. Đấy, thời xưa thì chim rất là nhiều, bà con có trồng lúa gì đó thì chim nó tới ăn lúa thì bà con sử dụng cái này để đuổi chim. Có sử dụng cái cánh quạt đây, khi mà gió thổi như thế này thì cái ống này sẽ phát ra âm thanh, và cái đuôi ở bên này là được lập bằng cây lau nhá, được làm bằng cây lau thì sẽ vẫy này, và kèm theo mỏ kêu thì đuổi được chim đi. Quý vị có thấy độc lạ không? Ở bên này chính là cái cào cỏ nhá. Bà con làm nương rẫy thì thường sử dụng cái này làm cào cỏ. Còn cái này là cái xà gạc. Đấy, cái này là cái xà gạc để mình phay cỏ quý vị, phay cỏ theo phong cách truyền thống ấy. Cái này nếu mà nói về cái cuốc thì cũng không phải, mình chỉ nói là cái xà gạc thôi. Đấy. Còn cái này cũng là cái nạo cỏ. Cái này là nó bé hơn một xíu, cũng là nạo cỏ nha quý vị. Đây, có một điều đặc biệt ở đây thì anh em bà con ở vùng Tây Nguyên là có cái văn hóa trồng lúa nương như quý vị. Chuẩn bị bước vào trồng thì bà con sử dụng cái cây ở dưới này thiết kế có cái hình nhọn như thế này, và được bọc một cái hình nhọn bằng sắt nha quý vị, là đâm xuống đất thủng một lỗ.
người đi trước đâm trước và người đi sau bỏ từng hạt lúa vào. Đây, đó chính là dụng cụ này. Còn cái này thì cũng là xà gạc nạo cỏ. Rồi chúng ta đi kế tiếp bên này. Đây, giống như khi nãy của Đúc TV vừa giới thiệu sơ qua, bà con ở đây là hay trồng lúa nương. Khi mà lúa nương phát triển đến độ chín mùi rồi, đến lúc mà thu hoạch rồi thì bà con sử dụng những cái gùi nhỏ như thế này. Cái này mình có thể nói là cái giỏ nhá. Cái giỏ là mình tuốt từng cái bông lúa ấy, rơi vào giỏ. Sau khi rơi vào giỏ rồi thì mình bà con để vào trong cái gùi như thế này và gùi về nhà. Đây chính là những chiếc gùi của bà con ED nha quý vị nha. Nhìn rất là nhỏ nhắn, dễ thương và được làm một cách hết sức tỉ mỉ và công phu, đậm chất nghệ thuật và kỹ thuật ở đây nha quý vị nha. Một người bình thường là sẽ không làm ra được những cái gùi đâu, đây phải nghệ nhân mới làm ra được nha. Hoặc là những người già trong làng ấy, là cha truyền con nối thời xưa làm thì mới có thể làm được cái gùi như thế này. Còn thế hệ trẻ bình thường bây giờ là sẽ không bao giờ làm được nha quý vị. Đây, phía sau của Đúc TV đây, đó chính là cái thuyền nha quý vị. Cái thuyền này được thiết kế theo kiểu hình thoi khá dài ấy, phải dài tầm khoảng 10 mét quý vị ạ. Ấy, nó nhỏ gọn thôi, đường kính bên trong thì chắc là tầm khoảng 4 đến 50 phân. Ở phần nở bầu kia chắc là khoảng 50 phân thôi. Ấy, ở bên trong là cái giỏ đựng cá nha quý vị nha. Đấy, quý vị có thể nhìn thấy cái giỏ đựng cá này thiết kế một cách cũng không hề gọi là đơn giản một xíu nào. Thiết kế vừa đẹp mắt lại vừa mang lại cái giá trị văn hóa lịch sử rất tốt nha quý vị. Đây, ở trên này là làm cái ống thiết kế lên, còn ở dưới này là một cái bầu. Nếu mà nhìn sơ qua thì nó giống như che này thì chúng ta có thể nhìn thấy nó giống như một cái bầu vịt đấy quý vị. Khi mà đi bắt cá mà đựng hết được cái bầu này đầy là chắc phải tầm trên 10 cân. Rồi ở bên cạnh này là cái giỏ. Cái này không biết là gọi là cái gì đây. Cái này là bà con dùng để xúc cá nha quý vị. Xúc cá. Rồi, ở trên tường quý vị có thể nhìn thấy đó là 2 cái cây lam. Phía bên phải này là 3 mũi tên, còn phía bên kia là 1 mũi tên và có cái gạnh. Cái này là bà con thiết kế dùng để đâm cá nha quý vị, dùng để xiên cá ấy. Đấy, đây tất cả là những cái dụng cụ truyền thống mà bà con ngày xưa đã sử dụng trong cái nền văn hóa ẩm thực của mình. Chúng ta cùng qua bên này. Đây là cây giáo nha quý vị. Đây, quý vị có thể nhìn thấy này, đây là cây giáo này đấy. Đó, cái giáo này được thiết kế có cái ngọn giáo nó bén lắm, nhưng mà để qua 5 tháng thì nó biến thành màu nâu mất rồi. Nếu mà cái ngọn giáo này vào thời xưa mà bà con được sử dụng trau chuốt thường xuyên nữa là chắc chắn là nó sẽ bóng loáng, nhìn thấy gớm lắm quý vị. Phía bên dưới này thì cũng có mấy cái giọ này. Những cái giọ này đều được làm một cách rất là tỉ mỉ. Đây là giọ bắt lươn nha quý vị. Còn đây là giỏ đựng cá. Còn cái này thì cái giỏ hình phễu dài này thì của Đúc TV không biết là gì rồi, có lẽ là dùng để bắt một cái động vật nhỏ gì đó. Còn cái này là dùng để bắt rắn mối nha quý vị. Đây, cái giỏ này ở bên trong này thiết kế rất là đẹp luôn. Bên trong này là có làm một cái phễu nhỏ để ngăn cái con rắn mối ra ngoài, hay là gọi cách khác là con thằn lằn nha quý vị. Ở đây thì cũng có giỏ đựng cá. Nói chung là mỗi giỏ đựng cá đều thiết kế riêng cho mình một cái ngoại hình riêng, hoàn toàn không có bị trùng lặp. Đấy, đây là mũi tên nhá, mũi tên truyền thống của anh em ED. Đây là chỉ mang tính chất trưng bày mà thôi. Nếu như mà mũi tên thực sự ấy là phía ngọn ấy là luôn luôn được tẩm một cái dung dịch có chứa chất độc ở trong để mình dễ dàng bắt thú hơn quý vị. Thông qua bức ảnh này thì chúng ta có thể nhìn thấy bà con sinh sống một cuộc sống hết sức mộc mạc, sống trên một cái sàn ấy quý vị. Còn kế bên nó là một con voi với lại là một ông thanh niên đang điều khiển voi. Thông qua bức ảnh này thì mình có thể đoán được những thập niên trước rồi quý vị, rất cũ từ thời xưa rồi. Khi mà nhắc tới Tây Nguyên ấy thì nổi tiếng về voi, cái điều này là điều không hề lạ lẫm rồi. Khi mà quý vị tới Tây Nguyên, quý vị có rất dễ để gặp những con voi như thế này nhá. Đấy. Đây, nhìn qua đây thì chúng ta có thể thấy những cái tấm da trâu như thế này. Đây là những cái dụng cụ săn bắt voi thời xưa. Da trâu đệm lưng voi. Cái này là da trâu đệm lưng voi nha quý vị.
mình đệm trên lưng con voi để mình cưỡi voi ấy. Còn ở dưới này là những cái dây thừng này có lẽ là làm bằng da luôn. Đây, dây thừng này có lẽ là làm bằng da cực kỳ chắc nha quý vị nha. Có thể sờ vào đây, Cô Đức Cô TV có thể sờ vào như thế này. Ôi, phải nói là thực sự là rất chắc ấy, phải ngang ngửa với dây cáp đấy quý vị. Toàn là bằng da hết, toàn bộ bằng da mà xoắn lại với nhau như thế này, tạo thành một cái kết nối sức mạnh trong đấy. Đây là cái cùng cổ có gai này, quý vị chưa nhìn thấy này. Đấy, ui, cái cây đây là bằng gỗ thôi quý vị, làm bằng gỗ thôi, nhưng mà khi mà cái gỗ này nó khô rồi đấy là nó cực kỳ chắc, để thuần hóa voi nha quý vị. Cái này nó thiết kế bằng gai. Bà con dân tộc thiểu số thì rất biết cách chọn cái loại gỗ nào có gai mà cực kỳ chắc bén, nó phải ngang ngửa với sắt thép đấy quý vị. Đây phía dưới này thì cũng có cái dụng cụ dây toàn bộ là bằng da, tất cả mục đích là để thuần hóa voi. Đấy, chúng ta qua bên này một chút xíu. Đây, quý vị có thể thấy cái nhà truyền thống của anh em dân tộc ED nhé. Khi mà tới Tây Nguyên thì quý vị chắc chắn sẽ được gặp những cái ngôi nhà thực tế được thiết kế như thế này. Đây, thời xưa bà con dân tộc Tây Nguyên thì chưa có điều kiện đâu, toàn là rừng núi không mà, nên là đều lập bằng cỏ chanh. Cái này được gọi là cỏ chanh nha quý vị. Đấy, và cái phên xung quanh ấy thì được làm bằng lồ ô xẻ ra bổ ra như thế này. Còn ở dưới ấy thì làm bằng những cây cột. Đây, cây cột, cái này là truyền thống từ thời xưa để lại. Đấy, còn về sau này là bà con có điều kiện là bà con thay cái mái che, thay cái mái che là cỏ chanh này thành tôn, rồi thay cái lớp phên tường bên ngoài ấy là bằng gỗ, rồi cọc cũng cọc bằng gỗ, trụ cũng trụ bằng gỗ luôn. Đó là sau này bà con có điều kiện. Còn cái này là mình đang nhắc tới cái thời xưa, cái thời xa xưa. Đây quý vị để ý kỹ, mỗi nhà sàn Tây Nguyên thì đều có một cái bậc thang lên như thế này. Đấy, và ở trên này có khắc rõ ràng đó là hai chiếc vú của người con gái nhá, để cho chúng ta nhận biết rằng đây là chế độ mẫu hệ, tức là người phụ nữ làm chủ, bước lên nhà thì phải thông qua người phụ nữ này. Đấy, nó lạ như thế quý vị. Đây, chúng ta cùng bước qua đây một tí xíu. Đây là cái áo nhá. Theo như mình quan sát thì cái áo này rất cũ rồi. Áo này có lẽ là thiết kế bằng vỏ cây, quý vị nhìn kiểu nó nhăn nheo hết ấy. Còn bên cạnh này là quý vị có thể nhìn thấy cái sừng trâu rừng. Cái này là thường bà con dùng để múc nước nha quý vị nhé. Đây, chúng ta xem cái này là cái gì đây. Cái này là dụng cụ dệt nha quý vị. Đây, bà con Tây Nguyên có thiết kế cái dụng cụ dệt như thế này, dệt ra từng cái thảm chiếu như thế này nha quý vị. Đấy. Còn bên này cũng xuất hiện mấy cái gùi ở đây. Những cái chiếc nón của bà con Tây Nguyên này thiết kế một cách rất đẹp nha. Rất đẹp và rất kỹ thuật luôn. Đấy, đây đều là nón hết. Đây là cái công đoạn mà các nghệ nhân đan gùi nha quý vị. Đây, công đoạn các nghệ nhân đan gùi. Ở đây thì có cái gùi đựng lúa to này quý vị này. Đấy, gùi đựng lúa to, gùi thu lúa giống như Đức TV giới thiệu đoạn đầu ấy, là lúa chín là mình vuốt lúa vào trong cái gùi bé như thế này, sau đó mình đổ dồn vào cái gùi to. Rồi đây là cái mẹt, cái mẹt mà mình quạt ấy, mình lọc chấu ấy. Đấy, ở trên là cũng là cái mẹt, ở dưới này cũng là cái gùi, nhưng mà cái gùi này là gùi chân cao nha quý vị. Quý vị có thể nhìn sơ qua. Rồi chúng ta tiến tới trang phục của anh em ED. Đây, quý vị nhìn thấy này, khi mà nhìn vào thì chúng ta có rất dễ dàng để phân biệt được đâu là trang phục của người nam giới, đâu là trang phục của người nữ giới. Còn bên này là cái khăn nha, cái khăn. Còn đây là bộ này là bộ của nữ giới này. Còn cái bộ kế bên này là bộ của nam giới. Đấy, còn cái này là nữ giới. Nữ giới thì nó nhỏ hơn và nó thon gọn hơn, nó có váy. Còn nam giới ấy, thì nó cái áo nó to hơn và nó không có váy và nó có cái khố ấy. Đấy, nó có cái khố nhỏ ở dưới này. Đấy, khi mà nhìn vào thì rất dễ để chúng ta phân biệt được. Đây là những cái chiếc vòng cổ quý vị. Đây là đồ trang sức nhá. Cái đồ trang sức này theo như mình biết ấy, thì những người giàu có cái thời đó thì sẽ được sử dụng.
Đây chúng ta cùng tiến qua bên này. Đây, giống như quý vị nhìn thấy ở bên này là dụng cụ nấu ăn của bà con dân tộc anh em BD nhá. Đấy, bà con anh em BD thì luôn làm nhà sàn, và trong cái khuôn nhà sàn của bà con ấy thì luôn luôn đóng một cái khuôn gỗ như thế này thì để mình nấu ăn. Đấy, nấu ăn. Cái chõ này theo như mình tìm hiểu là mình chõ nước như quý vị nhá, mình đun nước. Ở phía bên trên thì bà con luôn làm một cái gác, làm một cái gác như thế này để mình phơi đồ, hoặc là khi mình săn bắn được thì mình thịt mình có thể gác bếp trên này. Đấy, luôn luôn những cái cuộc sống hàng ngày của bà con đây thời xưa, thời nay thì rất hiếm, thời xưa thì luôn luôn tận dụng những cái quả bầu khô như thế này về để mình đựng nước cái quý vị. Đây, những cái chén ăn cổ của bà con ngày xưa bây giờ là dùng chén sành hết rồi quý vị, còn ngày xưa là dùng cái chén làm bằng có thể làm bằng gỗ, hoặc là có thể làm bằng sứ nha quý vị nhá. Cái này bà con có thể dùng gỗ để mình đục đẽo ra hình dạng cái bát, nhưng mà đây là theo như mình quan sát đây là sứ, làm bằng sứ rồi. Đấy, một cái khuôn viên bếp hết sức là ấm cúng với quý vị, nhìn vào đây mình thấy ấm cúng lắm. Đây là cái lọ mà bà con hay đựng muối hoặc là đựng gia vị ấy quý vị. Đây, còn phía bên này là cái muỗng múc canh nhá. Cái muỗng múc canh thời cổ ngày xưa thì làm bằng lỗ ô. Đấy, khoét cái lỗ ô ra thành một lỗ này để mình đựng canh. Đấy. Thời xưa thì tất cả mọi thứ đều đến từ thiên nhiên quý vị. Quên mất, ở đây quý vị có thể nhìn thấy có một cái cối chày giã gạo này. Cái cối chày giã gạo này nó nhỏ lắm. nó nhỏ cực kỳ luôn, và được điêu khắc có người hình phụ nữ. Đấy, có hình phụ nữ đây nha quý vị nhá, không phải là đàn ông nhưng mà là phụ nữ. Điều này cho biết rằng là người anh em ED thì phụ nữ cái thời đó là luôn luôn phục vụ cái công việc giã gạo và nấu ăn, còn người đàn ông thì làm những công việc nặng hơn như là săn bắn, mang lại cái nguồn thức ăn dồi dào tới cho gia đình. Đây, chúng ta cùng nhau đi qua khu vực này nha quý vị. Đây, chảo rang nha quý vị, đây là chảo rang. Cái chảo này là đều được nung bằng đất nhưng mà có sơn màu đen. Đây. Đây là cái chõ và nồi, chõ và nồi. Ở bà con Tây Nguyên thì cái này được gọi chõ và nồi nhá. Mình bỏ đồ nấu ăn ở trên này, mình còn nấu ở dưới, và ở trên này bà con để mấy cái lỗ thông hơi này quý vị thấy không? Đây, cái lỗ thông hơi ở đây. Ví dụ như là mình có muốn nó trưng cái gì ấy thì hơi nước sôi bốc lên thì rất dễ chín. Trên này chúng ta có thể nhìn thấy cái rìu. Đấy, trên này chúng ta có thể nhìn thấy cái rìu này quý vị đấy. Cái rìu này. Đây, quý vị có thể nhìn thấy đây là lò rèn nhá. Tất cả các dân tộc từ thời xưa sẽ không bao giờ thiếu đi một cái lò rèn truyền thống như thế này. Cái kia, hai cái cụm bên kia là cái lò bơm hơi, mình bơm lên như thế này và hơi bốc qua đây. Hơi bốc qua đây thì các cụ ấy là bỏ sắt vào đây, các cụ rèn. Còn cái này là cái đựng cái dung dịch để mà mình sau khi mình rèn mình nhúng vào để cho sắt đấy. Cái này là theo công thức của thời cổ rồi mình không biết, nhưng mà mình hiểu nôm na là như thế. Ai da, đây. Đoạn đầu video thì Cô Đúc TV có giới thiệu cho quý vị là xà gạc. Còn đây là xà gạc mang kiểu hình dáng hoành tráng hơn và đẹp hơn, chuyên dành cho người giàu thời đó nha quý vị. Khi mà quý vị thời đó quý vị ra đường ấy là thấy ai mà cầm những xà gạc hình dáng đẹp như thế này, uốn lượn như thế này, đây là một người giàu và có quyền hành. Cái này là cái xe sợi của bà con này. Đấy, cái này là cái xe sợi của bà con. Hình ảnh bên kia thì quý vị có thể nhìn thấy một người phụ nữ đang cởi trần, tức là mặc váy nhưng mà phần thân trên thì để nguyên. Cái này là cái phong tục thời xưa của bà con rồi nhá. Cái thời xưa thì bà con sống theo kiểu bộ lạc ấy, giống kiểu thổ dân đấy quý vị. Nhưng mà sau này thì khác đi nhiều. Đây, vào đây, chúng ta vào đây. Ở đây là trong này là khu dụng cụ nhạc của bà con. Trong này quý vị nhìn thấy đây là những cái cồng chiêng Tây Nguyên. Đấy.
khi mà nhắc tới cồng chiêng Tây Nguyên thì có lẽ là quý vị biết rất nhiều đúng không? Đấy, có đa dạng chủng loại các cồng chiêng được treo đây nha quý vị nhá. Mỗi một cái đều phát ra âm thanh khác nhau. Đây giống như quý vị đây thấy chú này đang đánh ở đấy. Khi mà cồng chiêng Tây Nguyên phát ra âm thanh, nó tạo ra một cái bản nhạc đậm chất Tây Nguyên, nghe du dương và sướng tai lắm quý vị. Không những du dương mà còn mang đậm chất cái sự mạnh mẽ trong đấy. Cái âm thanh nó tỏa khắp đi một vùng, nó rất xứng đáng với cái từ Tây Nguyên đấy. Đây quý vị có thể nhìn thấy là đó, vô số cái cồng chiêng Tây Nguyên từng hình dáng khác nhau ở đây như thế này. Khi mà vào trong không gian này thì cô Đúc cảm thấy rất là thoải mái, bởi vì cô Đúc cũng là một người rất yêu âm nhạc. Rồi chúng ta ra phía mạn bên này. Để mà đi hết vùng này thì video này cũng khá dài quý vị. Bây giờ cô Đúc TV giới thiệu sơ qua thôi nhá. Đây đều là những cái dụng cụ âm nhạc của bà con Tây Nguyên. Khi mà có dịp tới đây thì quý vị có thể ghé qua bảo tàng Buôn Ma Thuột nhá, bảo tàng Đắk Lắk. Nó nằm ở Buôn Ma Thuột ấy, rất là dễ kiếm. Nó nằm ở trung tâm mà quý vị chỉ cần hỏi bảo tàng Đắk Lắk ở đâu là người ta sẽ chỉ cho quý vị. Khi mà vào đây thì chúng ta sẽ am hiểu hơn về cái bản sắc văn hóa của anh em Tây Nguyên ở đây như thế nào. Ở đây có một cái trống này, trống cái. Cái trống cái là mục đích là làm cái gì thì mình không biết, nhưng mà theo như cô Đúc TV hiểu thì cái trống này là báo hiệu một cái điều gì đó. Ví dụ như trong một cái thôn xóm có cái tù trường nào đó, có cái gì xảy ra hoặc là muốn họp hành cái gì đó, báo động cái gì đó, chúng tôi sử dụng cái trống cái này sẽ vang đi khắp làng và huy động bà con tụ họp lại một nơi. Đây, chúng ta cùng qua đây có một điều rất quan trọng. Đấy, quý vị có thể nhìn thấy cái gì đây không? Đây là những cái ché nhé quý vị, hay còn gọi cách khác theo phía miền Bắc gọi là cái chum. Đây là chum rượu cần nha quý vị. Đấy, chum rượu cần và có thiết kế từng cọc tre nhô lên như thế này. Đây, nhô lên như thế này. Khi mà tới mùa lễ hội gì ấy, những cái ché rượu được trưng bày như thế này và bà con vào uống nhá. Đó, quý vị thấy đẹp không? Ui, đẹp quá nhỉ. Đây, để cô Đúc quay sơ qua cho quý vị xem. Đấy. Đó. Đây là nồi đồng nha quý vị. Nồi đồng, toàn bộ những cái nồi đồng này là đều được rèn bằng đồng hết. Ôi, đây toàn là những vật dụng gọi là quý giá thôi quý vị ạ. Nếu mà so về cái vật chất đồng thì nó chả quý bao nhiêu đâu, nhưng mà so về cái tinh hoa văn hóa đậm chất bản sắc dân tộc thì sẽ không có bất cứ một cái gì đánh đổi được nha quý vị. Cái đó là cái giá trị thực thụ của nó. Đồng bà con cái thời cổ ngày xưa quý vị thấy không, cái kỹ thuật rèn giũa rất cao nhá, tạo ra được những cái nồi đồng có hình dáng kỳ lạ, bầu dục thon thả như thế này, thực sự rất quý đấy, không hề đơn giản đâu. Đây, chúng ta đi qua không gian bên này. Đây quý vị có thể nhìn thấy này, cái này là cái gì đây? Quay sơ qua trước để cô Đúc TV tìm hiểu sau. Đấy, quý vị nhìn thấy nó độc lạ không? Đấy, nó có một cái cây nhô lên như thế này. Cái này là mang đậm chất truyền thống đấy. Đấy. Cái này là cột lễ đâm châu. Đấy, cột lễ đâm châu thì luôn luôn được thiết kế bằng một cái trụ có gai như quý vị nhá. Đấy. Tức là mỗi khi đến cái mùa lễ nào ấy mà cúng bói hoặc là một cái lễ nào mà quan trọng để mình dâng hiến cho các vị thần ấy, thì trước khi mổ trâu là phải có một cái khu vực lễ như thế này nhá. Đấy, mình cúng như thế này. Đây, chúng ta tiến sang đây, quý vị có thể nhìn thấy này. Đấy, hình ảnh minh họa đây nhá. Đấy, bà con cột con trâu vào sát cái thành như thế này. Đây, cột sát vào cái thành, quý vị để ý nhá. Đấy, sau khi cúng xong ấy, quý vị thấy giống không? Cột con trâu sát vào cái thành này. Đây là được thể hiện như thế này đây. Đấy, cột sát vào cái thành này. Và có một người đàn ông khỏe mạnh sử dụng một thanh gươm ấy, từ phía sau ấy, sử dụng hành động dứt khoát đối với con trâu. Thế là buổi lễ thành công tốt đẹp. Đối với bà con anh em Tây Nguyên thời đó là như thế. Đây là lễ đâm trâu. Đây, chúng ta cùng chuyển hướng qua bên này một chút xíu. Ở đây mình cũng thấy cái hình dáng kỳ lạ đấy. Quý vị có thể nhìn thấy hình dáng kỳ lạ không?
Ôi, không biết là cái hình dạng đục đẽo khắc hình người và bôi màu đỏ đen như thế này thì mình cũng không biết là có cái mục đích gì đây. À, nhà mồ. Quý vị ạ, đây ở trong này có ghi rõ này, những cái hình dáng như thế này á là được đặt trước nhà mồ của anh em ED nha. Đây hình dáng này quý vị nhìn thấy này, đấy, nhà mồ Mờ Nông Bơ Đưng và nhà mồ ED đấy. Ôi, thà nào mình thấy nó lạ và thấy sợ. Hình ảnh này là ghi cái gì đây? À, một cô gái ngồi đẫn đờ khóc bên quan tài quý vị. Đây là quan tài, quan tài truyền thống của anh em ED. Đây, chúng ta đi qua đây một chút xíu. Quý vị có thể nhìn thấy các nhà khảo cổ học đã phát hiện ra những cái búa làm bằng đá nha quý vị nha. Đây, quý vị thấy quý không? Đấy, ở đây toàn bộ làm bằng đá nhá. Tức là trước cái thời đồ đồng ấy là bà con sử dụng đồ đá này đấy. Đây là những dụng cụ của Tây Nguyên. Bà con anh em Tây Nguyên thời cổ ngày xưa hay sử dụng, đó là làm bằng đá. Đấy, đây đều có những cái dấu vết mà các nhà khảo cổ học tìm thấy được, đều được trưng bày một cách rất gọn gàng ở đây. Đây, có những đồ vật nó không được còn nguyên vẹn rồi, nó bị vữa ra như thế này rồi. Đấy, xem thông qua video này chúng ta có thể nhìn thấy là anh em thiểu số ở vùng Tây Nguyên này có một cái bề dày văn hóa lịch sử rất là lâu đời nha quý vị, và rất quý đấy, rất quý và đã được bảo tồn như thế này quý vị. Đây, cái gì mà to như thế này đây? Trống đồng Xuân Vĩnh. Cái trống này thì được làm toàn bộ bằng đồng nha quý vị. Đây là cái thời kỳ mà đã chuyển sang cái thời sắt rồi quý vị. Đó tức là từ cái đồ đá khi nãy ấy, là chuyển dần sang đầu tiên là cái bước này qua đồ đồng 2500 năm trước. Ui, bề dày lịch sử thực sự là từ rất lâu rồi quý vị ạ. Bà con ở đây đã từ rất lâu rồi. Súng thần công. Đấy, quý vị có thể nhìn thấy súng thần công của bà con Tây Nguyên thời xưa nhá. Cái khẩu súng này là ui, sờ vào nó nặng trĩu luôn, nếu không biết là được làm bằng cái gì đây. Được làm bằng cái gì thì chất liệu gì thì mình không biết, mình nghĩ có lẽ là đồng luôn đấy quý vị. Đây là tiền ngân hàng Đông Dương Pháp, cái thời Pháp rồi. Ở khu vực Tây Nguyên này thời Pháp thuộc nó tới cai trị ở đây là đồng bào Tây Nguyên là cũng có nhiều người là chúng ta đi theo chế độ Pháp, và cũng có rất nhiều người đi theo cách mạng như quý vị. Nói chung là ở đâu cũng vậy thôi, ở đâu cũng có hai thành phần người như thế. Đây, chúng ta có thể nhìn vào đây này, đây là những cái trông vũ khí thô sơ thời xưa này, nỏ và tên, trông treo đấy, cung nỏ, tên, trông. Cái trông đặt như này thường là cái trông chính thức của nó là luôn luôn được tẩm độc nha. Quý vị chỉ cần suốt nhẹ một cái là ra đi không bao giờ trở lại. Quý vị thân mến, chúng ta vừa mới tham quan qua Viện Bảo tàng Đắk Lắk ở trung tâm thành phố Buôn Mê Thuột. Không biết video này có mang điều gì mới mẻ tới quý vị không, và có mang được cái giá trị kiến thức cho tất cả chúng ta không? Xin bình luận bên dưới nhé. Và bây giờ Kudup TV xin khép video tại đây. Cuối video xin gửi lời chúc sức khỏe và bình yên tới tất cả quý vị khán giả đã luôn yêu mến kênh Kudup TV khám phá cuộc sống. Xin chào.